Khi chiếc cầu gãy, ai sẽ là người đủ bình tĩnh để cứu lấy kẻ từng cười mình? Buổi sáng trong rừng xanh, mặt trời vừa lên, sương vẫn còn vương trên tán lá. Cáo nhảy nhót quanh bờ suối, đuôi xù kiêu hãnh như thể cả khu rừng này là của riêng mình. Nó nhanh, nó khéo và chẳng bao giờ giấu nổi thói quen khoe khoang. Phía bên kia, rùa đang chậm rãi bò đến. Mỗi bước của nó như mất cả một đời. Rùa ơi, cậu định đến chợ à? Nếu chờ cậu đi thì chắc mặt trời lặn mất. Cáo bật cười, giọng pha chút châm chọc. Rùa ngẩng đầu, giọng trầm mà bình thản, đi chậm nhưng chắc, Cáo ạ. Không phải ai nhanh cũng đến đích trước. Cáo cười lớn, lắc đuôi, thôi nào, ở đời mà chậm như cậu thì bị bỏ lại lúc nào không hay. Cả hai cùng hướng đến ngôi làng bên kia suối, nơi có chiếc cầu gỗ nối hai bờ. Cầu cũ, vài tấm ván đã mục, nước chảy xiết phía dưới, nhưng ai trong làng cũng quen đi qua đó. Cáo, như mọi khi, lao tới trước. Rùa vẫn giữ nhịp bước đều, lưng cõng chiếc túi nhỏ đựng vài trái cây rừng mang ra chợ. Trời giữa trưa, nắng vàng trải khắp cánh rừng. Cáo quay lại nhìn, thấy rùa vẫn còn loay hoay bên mép suối thì bật cười. Thôi rùa ơi, tớ qua trước nhé, cậu cứ bỏ mãi thế này chắc tối mới tới. Nó nhún chân, chạy vút qua cầu. Nhưng khi vừa đến giữa, một tiếng rắc khô khốc vang lên. Cây cầu rung mạnh, tấm ván dưới chân gãy đôi. Cáo kêu lên, cả thân hình rơi xuống dòng nước lạnh. Nước xiết cuốn đi, Cáo vùng vẫy trong tuyệt vọng, móng vuốt cào loạn vào những cành trôi. Rùa đứng trên bờ, hoảng hốt nhìn theo. Nó không biết bơi nhanh, nhưng không thể đứng yên. Rùa thả chiếc túi xuống, chậm rãi tiến đến mép nước. Dòng chảy mạnh, nhưng thân rùa nặng, vỏ cứng, giúp nó giữ thăng bằng. Bám vào mai tôi đi, rùa hét lên. Cáo ho khụ khụ, vừa sặc nước vừa kịp bám vào mai rùa. Dòng nước đẩy cả hai trôi đi, nhưng rùa không hề vội. Nó chọn hướng nước yếu, lách qua từng tảng đá, rồi dần dần trườn về bờ bên kia. Mỗi nhịp bơi, dù chậm, đều chắc chắn. Cáo run rẩy, ướt sũng, thở hổn hển. Rùa thì vẫn giữ vẻ bình tĩnh quen thuộc. Khi lên được bờ, Cáo ngồi phịch xuống, mắt vẫn chưa tin nổi mình vừa được con vật chậm chạp kia cứu. Cậu làm được thật à? Cáo thở ra, giọng run run. Rùa mỉm cười, ánh mắt hiền hậu, tôi nói rồi mà, không phải ai nhanh cũng đến trước. Đôi khi, chậm lại mới thấy được con đường an toàn. Cáo cúi đầu, lặng im. Nó nhìn xuống suối, nơi chiếc cầu cũ trôi lềnh bềnh theo dòng nước. Nếu không nhờ rùa, có lẽ giờ nó cũng đã bị cuốn đi xa. Chiều buông xuống, hai bóng dáng, một cao gầy, một thấp tròn, cùng đi bên nhau trên lối mòn cũ. Lần này, Cáo không đi trước, nó đi chậm lại, đủ để rùa có thể đi song song. Không còn tiếng cười chê, chỉ còn những câu chuyện nhỏ giữa hai người bạn tưởng như đối lập. Khi đến làng, mọi người ngạc nhiên khi thấy Cáo và rùa cùng bước tới, thân thiết như tri kỷ. Cáo kể lại chuyện cầu gãy, ai nghe cũng rưng rưng. Một bác hươu già khẽ nói, nhanh quá dễ gãy, chậm mà vững thì chẳng gì quật ngã được. Đêm đó, khi trăng lên, rùa về tới nhà, mệt nhưng lòng nhẹ nhõm. Còn Cáo đứng nhìn về phía suối, nơi ánh trăng phản chiếu trên mặt nước lấp lánh. Nó khẽ nói một mình, có lẽ, từ nay, mình nên học cách chậm lại một chút. Và thế là, trong khu rừng xanh, ai đi ngang qua suối đều nhớ câu chuyện ấy, chuyện về một con cáo từng khinh thường sự chậm chạp, nhưng chính điều ấy đã cứu nó khỏi dòng nước xiết. Bạn nhỏ ơi, không phải lúc nào nhanh cũng đúng. Trong cuộc sống, đôi khi sự bình tĩnh, kiên nhẫn và chắc chắn lại là chiếc cầu thật sự đưa ta qua bão giông.